được xem là biểu tượng mùa xuân của bang Texas. Cứ vào dịp đầu tháng 3 đến giữa tháng 4 hàng năm, hoa bluebonnet nở rộ ở khắp các nẻo đường. Sở dĩ hoa có tên gọi là bluebonnet vì hoa có màu xanh và cánh hoa có hình dạng những chiếc nón chống nắng của phụ nữ ngày xưa. Từ năm 1901, hoa bluebonnet đã được chọn làm hoa biểu tượng của bang Texas. Là một loài hoa dại có sức sống mãnh liệt, bluebonnet có thể được tìm thấy ở khắp các cánh đồng, các thung lũng dọc sông Colorado. Sau khi hoa tàn, hạt giống của hoa sẽ rụng vùi vào đất để tiếp tục nở rộ vào năm sau. Tuy là một loài hoa dại nhưng bluebonnet đã tạo được một sức hút mãnh liệt đối với dân địa phương và cả du khách. Chính vì thế mà người dân địa phương họ cũng đã tự mình tạo ra những cánh đồng hoa bluebonnet rộng nhiều hecta để phục vụ du lịch. Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải bang Texas cũng đã chọn hoa bluebonnet để làm hoa trang trí cho các tuyến đường của tiểu bang miền Nam nước Mỹ này. Và mỗi năm họ đã gieo hơn 13.000 ký hạt giống để tạo ra những con đường làm say mê hàng triệu du khách.